Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Nhìn món này, có ai thèm không ta? Hôm nay mình Quyên chia sẻ món ngon với lại mực. Ngon đặc sắc, mà nhanh gọn lẹ nữa. Một dĩa đây. Làm món ăn cơm rồi làm món để cho ông xã, mời bạn bè. Món mà con nít, người lớn đều mê. Hấp dẫn chưa? Mình có ở đây là một củ hành tây 150g, một trái chanh, 2 tép xả, 45g gừng, 50g hành tím, 45g tỏi. Ớt thì bao nhiêu cũng được, nếu ăn cay nhiều mình cho nhiều. Rồi ngò rí hoặc là ngò gai hoặc là rau quế, uống đuổi cũng được luôn. Rồi có nước mắm, đường nâu hay là đường vàng hoặc là đường thốt nốt. Rồi bột nêm 350g trái thơm, bỏ cái cùi ra. Rồi 200g dưa leo. Nguyên liệu chính đó là mực. Mực nào cũng được hết. Cái này mình sẽ rửa với lại muối với lại chanh cho nó không có bị tanh. Cái món này tiện lắm anh chị em và các bạn biết không? Mình làm nguội rồi sau đó chờ khách tới, cái mình trộn nước mắm vô, hay còn gọi là xóc nước mắm. Mà cái món này ai ăn cũng thích hết trơn. Trước tiên thì mình phải hấp mực trước. Mình lấy nguyên củ hành tây, mình cắt dày khoảng 5mm. Rồi một tép xả. Anh chị em và các bạn đập ra cho nó dập, xong sau đó mình cắt như vậy. Để chút nữa mình hấp mực cho nó không có bị tanh, nó thơm. Gừng thì mình lấy nửa, khoảng 20g. Mình cắt lát luôn, mỏng mỏng ra. Mình lấy nửa trái ớt giã. Mực sau khi rửa sạch sẽ, để ráo anh chị em và các bạn sẽ ướp 1 muỗng cà phê bột nêm gà, cho hết củ hành, ớt với lại gừng qua trong đây, sả nữa. Mình sẽ trộn đều lại. Cái mực này người ta đã làm sẵn rồi đó, mình chỉ rửa thôi. Còn nếu chưa làm thì anh chị em và các bạn nhớ bỏ cái mắt với lại cái răng ra. Củ hành tím anh chị em và các bạn cắt như vậy nè, hoặc là cũng có thể cắt dọc luôn. Và có chị hỏi mình khuyên thì cái này ăn nó có hăng không á, thì nó hoàn toàn nó không hăng chút xíu nào luôn á, nó ngon lắm á. Rồi sả thì mình cũng cắt hơi lát lát ra, để khi mà ai thích ăn cái miếng sả thì kẹp vô chung với lại mực, còn không thích thì có thể bỏ ra được. Mình cắt như vậy nè, xéo xéo. Cái sả này chút nữa mình kẹp vô ăn cũng ngon lắm luôn. Gừng thì cắt sợi để chút mình ăn được luôn á. Còn chị em nào mà không ăn được gừng á thì cũng có thể cắt lát để dễ lựa ra. Ở nhà mình mấy đứa nhỏ nó ăn gừng không được, thành thử mình để lát. Còn tỏi thì mình cũng cắt lát luôn. Chị em và các bạn cắt mỏng mỏng thôi để cho tỏi nó thấm á, chút nó không có hôi. Tỏi này ăn tốt lắm, mình ăn tỏi sống là ngừa ung thư đó anh chị em và các bạn. Mà thường thường mình ăn tỏi sống đó là nó có mùi, nhưng mà khi mình làm cái món này là tỏi nó không có bị mùi. Rồi ớt thì nhà có con nít, thành thử mình để nguyên vậy. Anh chị em và các bạn ăn cay được thì mình bằm nhỏ nhỏ ra, cũng như ăn cay được thì mình thêm cái bột ớt á, ớt khô á. Bột ớt khô thì nó cay thêm nữa mới ngon. Nói chung cái món này là phải cay, thiệt là cay, chua, rồi mặn, rồi ngọt. Cái này mình cắt khoảng 1cm. Cái gốc thì cắt nhỏ, ngắn lại. Mình cắt chanh để làm nước sốt. Đây là cái muỗng canh hay là tablespoon. Mình lấy đường đông vung lên, 2, 3. Cứ bao nhiêu muỗng đường thì mình sẽ đông bao nhiêu nước mắm.
hoặc là tùy theo loại nước mắm. Nếu mà nước mắm không có ngon á thì có thể mình cho nhiều hơn là cái này, bởi vì mỗi cái hiệu nước mắm cũng như là cái độ đạm nước mắm khác nhau, nó mặn khác nhau đó. Mình sẽ cho rồi nếm lại tùy theo khẩu vị gia đình nữa, là mình lấy khoảng 45 ml, tức là 3 muỗng canh. Tương tự là 3 muỗng canh chanh, hoặc là mình vắt qua một trái chanh. Trái chanh này khoảng 90 g đó anh chị em và các bạn, cả vỏ luôn. Như mình có chia sẻ là phải chua, rồi mặn, rồi ngọt, nhưng mà chua nhiều. Quan trọng là cái nước sốt này nè, cái nước sốt này phải ngon thì cái món ăn của mình nó ngon. Sau đó mình quậy tan, xong rồi nếm. Ngon quá. Nếu mình có tắc cũng cho được luôn, trái tắc hay còn gọi là trái quất hay là trái hạnh. Rồi sau đó mình sẽ cho tất cả trừ rau. Như vậy thì chút xíu nữa tỏi với lại hành của mình á, nó không có bị hăng. Rồi trộn ở đây. Anh chị em và các bạn sẽ cho vào trong chảo luôn, không cần hấp. Mình cho vào chảo mình nấu cho nó nhanh. Và để lửa lớn. Để lửa lớn cho nó không có ra nước. Cái này mình nấu cho khoảng 3 hoặc là 4 người ăn. Cũng tùy theo nữa, ví dụ anh chị em và các bạn ăn nhiều món thì nó phải ít cái này lại, còn mình ăn ít món thì phải nhiều cái này lên. Hôm trước có chị hỏi mình khuyên làm cho mấy người ăn ấy, thì thường là mình khuyên hay làm cho 4 người ăn. Mình sẽ đảo cho đến khi mực chín. Khi mà mực chín anh chị em và các bạn thấy nó cứng ra và nó đục đi, tức là không còn trong nữa đó. Thời gian nấu tùy thuộc theo cái chảo của mình hoặc là cái nồi nữa. Ví dụ như cái chảo Tefal của mình hôm trước mình hay nấu đó thì nấu nhanh hơn là cái chảo này. Rồi sau khi mực chín, tiếp theo dưa leo, anh chị em và các bạn sẽ bỏ bớt cái ruột ra. Sau đó mình cho dưa vào trong cái ni lông folie, lấy cái chày mình đập cho dập. Để cho nó dễ thấm. Rồi mình cắt ra. Nhỏ nhỏ vậy đó. Rồi thơm thì cũng cắt ra luôn. Tùy theo anh chị em và các bạn thích cắt lớn hay nhỏ. Mình thường cắt như vậy. Mình cho 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê đường. Sau đó anh chị em và các bạn xóc lên, chờ cho nó ra nước, cái mình hơi vắt đi. Mình cho vào cái bao này là cái bao mà ở trong chỗ người ta bán trái cây á, giữ cho trái cây nó tươi lâu đó. Mình sẽ vắt sơ ra thôi, đừng vắt cạn nước quá, bởi vì mình vắt là cái trái thơm nó sẽ ra nước á. Như vậy là được rồi nè. Mình có thể để nguyên con hoặc là cắt ra. Chị em và các bạn sẽ cắt khứa ra nhưng mà đừng có đứt á, để cho nó thấm gia vị. Chờ nó hơi nguội nguội, nhưng mà cái này mình đang gấp, mình thử ra nóng mình cắt luôn. Khứa ra nhưng mà vẫn còn dính á. Vậy đó. 3 đường. Để cho chút mình dễ ăn. Rồi cho mực luôn. Nhưng mà nhớ bỏ cái nước của mực nó chảy ra đó, để chút nữa cái này nó đỡ có bị nước. Cũng như là mình sẽ chờ cho nguội, nhưng mà do là con gái mình nó đi học về, mình phải trộn liền đó anh chị em và các bạn. Rồi cái lượng nước mắm á, thì mình sẽ canh chỉnh cho từ từ. Nhưng mà theo mình thấy là cái này vừa ăn luôn. Mình trộn chung với lại hành, tỏi, sả gừng trước.
Mình chừa lại khoảng một chút xíu nước mắm để chút nữa mình chấm sau. Anh chị em và các bạn làm thử món này đi, trời ơi, nó ngon xuất sắc luôn á. Do cái này con nít ăn thành thử ra mình không có thêm ớt bột được. Món này có thể cho đám tiệc hoặc là cho gia đình mình. Vừa trộn mà vừa hít hà xích xoa. Mình khuyên chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng làm món ngon, nhanh gọn lẹ cấp tốc cho gia đình nha. Ngon bổ nữa. Bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Nhớ cho thêm ớt bột cho nhìn nó lung linh. Ngon đặc sắc mà nhanh gọn lẹ nữa. Cô bác anh chị em và các bạn thấy món này ngon không nè? Chịu không nổi luôn á. Một dĩa đây, đủ dinh dưỡng. Trời ơi, làm món ăn cơm rồi làm món để cho ông xã, hấp dẫn chưa? Còn nước mắm mình cho ra chén. Một miếng thơm, một miếng dưa, một con mực. Ôi ngon quá anh chị em và các bạn nào ăn cay được á thì mình lấy thêm miếng ớt nữa, hít hà luôn.